Bạn có tin được không? Ngay lúc này có một quốc gia bí ẩn mà dân số của nó đã vượt qua con số 4 tỷ cư dân, đông gấp đôi cả dân số Ấn Độ, chính xác là hơn cả gấp đôi dân số Ấn Độ. Nhưng tất cả những cư dân này đều chỉ cao vỏn vẹn khoảng 4 cm. Vâng, chúng ta đang nói về những nhân vật tí hon của thế giới Lego. Nhưng đó mới chỉ là bề nổi của tảng băng chìm thôi. Nếu chúng ta đem tất cả những viên gạch Lego từng được sản xuất từ trước đến nay xếp nối đuôi nhau, chúng ta sẽ có một sợi dây nhựa dài khủng khiếp, đủ sức quấn quanh trái đất chúng ta tới 18 vòng. Thật khó tin phải không nào? Nhưng Lego chưa bao giờ dừng lại ở những con số vui vẻ đó. Hãy tưởng tượng về một chiếc siêu xe Bugatti Chiron nặng 1,5 tấn, được lắp ghép từ hơn 1 triệu chi tiết máy. Và điều điên rồ nhất là nó thực sự có thể nổ máy, lăn bánh trên đường nhựa với vận tốc 20 km/h. Và tất cả đều được dựng lên từ những mảnh nhựa mà chúng ta vẫn gọi là đồ chơi. Thậm chí con người còn tham vọng đến mức xây dựng những tòa tháp Lego cao tới 36 mét, sừng sững giữa trời xanh như một tòa nhà 11 tầng, thách thức mọi định luật vật lý chỉ bằng những cái khớp nối tí hon. Lego cũng là nhà sản xuất lốp số 1 thế giới. Vậy thì điều gì đã biến những miếng nhựa tưởng như vô tri vô giác này trở thành một thứ quyền lực khủng khiếp đến thế? Tại sao có những bộ Lego có giá ngang ngửa một chiếc xe máy, thậm chí là một chiếc ô tô mà thiên hạ vẫn xếp hàng dài tranh nhau để được xuống tiền? Và tại sao từ một xưởng mộc nghèo liên tục bị hỏa hoạn thiêu rụi, Lego lại có thể hồi sinh mạnh mẽ để trở thành đế chế đồ chơi số 1 hành tinh, một kênh đầu tư thậm chí có thời điểm còn lãi hơn cả vàng dòng? Bạn biết không, nếu chúng ta quay ngược thời gian về những năm 1930 tại Đan Mạch, chẳng ai có thể ngờ rằng những mẩu gỗ thừa lại trở thành một đế chế tỷ đô như bây giờ. Mọi chuyện bắt đầu từ một xưởng mộc nhỏ của Ole Christensen. Lúc đó cuộc đời dường như muốn vùi dập người đàn ông này đến cùng cực. Kinh tế suy thoái, vợ con mất sớm, một mình nuôi 4 đứa con và đùng một cái, xưởng mộc, niềm hy vọng nhất, cháy sạch sành xanh. Nhưng đúng là trong cái khó thì lấp ló cái khôn. Ole nhận ra rằng dù người lớn có thể thắt lưng buộc bụng, nhưng họ chẳng bao giờ nỡ để con cái của mình thiếu đi nụ cười. Thế là ông bắt đầu gọt giũa những chú vịt bằng gỗ, những chiếc xe tải nhỏ xinh từ chính những mẩu gỗ còn sót lại. Cái tên Lego cũng ra đời và tình cờ cực kỳ thú vị. Nó là từ ghép của Let God trong tiếng Đan Mạch, nghĩa là chơi hay. Nhưng có một sự trùng hợp là trong tiếng Latin, Lego lại có nghĩa là tôi xếp chúng lại. Giống như một định mệnh đã được sắp đặt từ trước, cái tên ấy đã vận vào Lego. Mà cuộc đời của ông Ole này cũng lạ, xưởng của ông không chỉ cháy một lần mà tận 3 lần. Lần nào cũng cháy rụi, lần nào cũng trắng tay. Nhưng cái chất lì lợm của người thợ mộc đã giúp ông đứng dậy, đặc biệt là vụ cháy năm 1960. Nó kinh khủng đến mức ông quyết định khai tử luôn mảng đồ chơi gỗ để dồn toàn lực vào nhựa. Nếu không có những ngọn lửa nghiệt ngã đó, có lẽ hôm nay chúng ta vẫn chỉ đang chơi những khối gỗ thô sơ thay vì những viên gạch nhựa tinh xảo có thể lắp ráp cả thế giới này. Nhiều người hay tặc lưỡi bảo, ôi giời, mấy cái miếng nhựa thôi mà, sao mà bán giá cắt cổ thế? Nhưng tin mình đi, khi bạn cầm một viên gạch Lego xịn ở trên tay, thật ở trên tay và so sánh với hàng nhái, bạn sẽ thấy cái giá đó nó đáng tới từng xu. Đầu tiên phải nói về độ chính xác, cái này mới thực sự là kinh điển. Sai số của một viên gạch Lego chỉ là 0,002mm. Nó mỏng hơn cả một sợi tóc của chúng ta. Chính sự tỉ mỉ đến cực đoan này đã tạo ra một thứ gọi là lực giữ thần thánh. Nó đủ chặt để khi bạn xây một tòa tháp cao cả mét không tự đổ sập, nhưng cũng phải đủ mượt để một đứa trẻ 5 tuổi có thể tách ra dễ dàng mà không cần dùng đến kìm. Chưa hết, cái chất liệu nhựa ABS mà Lego dùng nó cũng là một đẳng cấp hoàn toàn khác. Nó bóng bẩy, cứng cáp và quan trọng nhất, an toàn đến mức bạn có thể cho con mình ngậm mà không lo hóa chất động hại. Một miếng gạch Lego có thể chịu được áp lực của hơn 400 kg. Nghĩa là nếu bạn muốn làm vỡ nó bằng cách dẫm lên thì chân của bạn sẽ đau trước khi miếng nhựa đó chịu thua. Và có một điều này mới thực sự làm nên giá trị vĩnh cửu, đó là một viên gạch sản xuất từ những năm 1960 vẫn có thể khớp hoàn hảo với một viên gạch vừa ra lò vào năm 2026. Lego không bán đồ chơi, họ bán một hệ thống có tính kế thừa tuyệt đối. Bạn mua một bộ hôm nay, nó sẽ còn giá trị và được sử dụng cho đời con, đời cháu, đời chắt. Đó là lý do vì sao người ta gọi Lego là Apple của thế giới đồ chơi. Nhưng đó vẫn chưa phải là những chi phí làm cho túi tiền của bạn khóc thét nhiều nhất. Ở đây, chi phí nhiều nhất chính là tiền bản quyền. Bạn muốn lắp đặt một con tàu vũ trụ trong Star Wars, hay bạn muốn xây lâu đài của Harry Potter, hoặc là bạn muốn sở hữu một chiếc xe Lamborghini ngay trên bàn làm việc. Để có được những cái tên đó trên vỏ hộp,
Lego đã phải đổ hàng đống tiền vào túi những ông lớn như là Disney, Warner Bros hay các hãng siêu xe. Và tất nhiên, chi phí sang chảnh đó sẽ được chia đều vào từng miếng nhựa mà bạn mua. Nhưng bù lại, cảm giác được chạm tay vào những nhân vật huyền thoại bằng chính sức sáng tạo của mình thì không còn gì sánh bằng. Giờ hãy quay trở lại với những con số biết nói về Lego. Nếu coi Lego là một quốc gia thì đây chắc chắn là quốc gia đông dân và năng suất bậc nhất hành tinh. Bạn có tin được không? Tính đến thời điểm hiện tại, số lượng nhân vật tí hon mà Lego sản xuất đã vượt qua 4 tỷ. Nghĩa là nếu lũ người nhựa này mà sống dậy thì chúng sẽ chiếm lĩnh trái đất thay vì con người. Còn nói về lốp xe, hãy quên Michelin hay là Bridgestone đi. Lego mới là nhà sản xuất lốp xe lớn nhất thế giới với hơn 300 triệu lốp nhỏ xíu ra lò mỗi năm. Những con số này nghe có vẻ vui tai nhưng nó cho thấy một quy mô sản xuất khủng khiếp và một sức ảnh hưởng không biên giới của những viên gạch này. Nói về sự chịu chơi thì fan của Lego cũng chẳng kém cạnh gì hãng. Đã từng có những kỷ lục Guinness được thiết lập khiến ai cũng phải há hốc mồm. Ví dụ như tòa tháp Lego cao nhất thế giới tại Tel Aviv, Israel. Nó cao tới 36 mét và được xây dựng từ hơn nửa triệu viên gạch. Hay như chiếc Bugatti tỷ lệ 1:1 có thể lái thực sự, được lắp ghép từ hơn 1 triệu chi tiết Lego. Đó không còn là đồ chơi nữa mà là đỉnh cao của kỹ thuật và lòng kiên trì. Thậm chí có những người dành cả đời để sưu tầm Lego vì họ nhận ra một sự thật thú vị. Giá trị của những bộ Lego đã ngừng sản xuất, tăng trung bình 11% mỗi năm. Một mức lợi nhuận còn ổn định và cao hơn cả vàng hay chứng khoán trong nhiều thập kỷ. Và có một sự thật cực kỳ nhân văn đằng sau những viên gạch này mà ít người để ý. Lego cực kỳ dị ứng với chiến tranh. Bạn sẽ thấy họ làm đủ mọi thứ, cảnh sát, lính cứu hỏa cho đến hiệp sĩ hay phù thủy. Nhưng tuyệt đối không bao giờ có những bộ Lego mô phỏng quân đội hiện đại như xe tăng hay máy bay chiến đấu đời thực. Triết lý của họ rất rõ ràng, đồ chơi là để nuôi dưỡng tâm hồn và sự sáng tạo, không phải để làm cho chiến tranh trở nên hấp dẫn trong mắt trẻ thơ. Và đây chính là cái tầm của một thương hiệu lớn. Họ không chỉ kiếm tiền mà còn định hướng giá trị cho cả một thế hệ. Câu chuyện về Lego không đơn thuần là câu chuyện về một món đồ chơi đắt tiền, mà nó là bài học về việc xây dựng ước mơ từ những mảnh ghép nhỏ nhất. Tại sao một người đàn ông 40 tuổi vẫn có thể ngồi say mê cả đêm để lắp một chiếc xe đua? Tại sao một đứa trẻ lại có thể quên ăn quên ngủ để xây dựng một thành phố trong tưởng tượng? Đó là bởi vì Lego không bao giờ có những giới hạn. Trong hộp có thể có hướng dẫn, nhưng khi bạn đổ đống gạch đó ra sàn, những quy tắc sẽ biến mất, chỉ còn lại bạn và sự sáng tạo vô biên. Lego dạy chúng ta rằng, dù cuộc đời có ném bạn bao nhiêu vụ hỏa hoạn như ông tổ ô lê, chỉ cần bạn vẫn còn những mảnh ghép trong tay, bạn có thể xây dựng lại mọi thứ, thậm chí là to và đẹp hơn nữa. Mỗi lần chúng ta nhấn hai viên gạch vào nhau và nghe tiếng tách vui tai, đó không chỉ là sự kết nối của nhựa, mà là sự kết nối giữa thực tại và giấc mơ, giữa cha mẹ và con cái, giữa quá khứ lẫy lừng và tương lai rực rỡ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này, câu chuyện đầy cảm hứng về Lego. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.